dịp Tết đến, rước hanh vào nhà, quà cáp bao la, mọi nhà no đủ, vàng bạc đầy hũ, gia chủ phát tài. Mùa xuân sang ta chúc nhau bao ước muốn bao hy vọng, cùng rủ nhau mau bay về thắp trên mọi người xinh tươi. Ta chúc nhau những lời chúc lành ước mong Tết này tiếng cười khắp trời. Mùa xuân sang ta chúc nhau năm mới đến mong bao người hạnh phúc ơi xin bay về xóa tan bao buồn lo âu. Ta nhấp cạn chén rượu ấm nồng chúc nhau những lời ước hẹn thắm nồng. Mùa xuân sang ta chúc nhau cho nhau bao niềm vui và tình yêu an lành khắp muôn nơi ai cũng được no ấm nhà nhà vui nơi cũng đón Tết xuân. Chúc ông bà đi giàu sức khỏe, chúc ba mẹ sẽ luôn luôn yên vui, các em thơ sẽ luôn luôn no ấm, cùng nhau chúc Tết ta. Mày theo ta cha sao sao mày cả đến Tết thế ly chẳng nhắn thì ý chí hoa chiều sư công si công. Mùa xuân sang ta chúc nhau năm mới đến mong bao người hạnh phúc ơi xin bay về xóa tan bao buồn lo âu. Ta nhấp cạn chén rượu ấm nồng chúc nhau những lời ước hẹn thắm nồng. Mùa xuân sang ta chúc nhau cho ước muốn bay cao vời cùng nỗi vui luôn bên người xóa ưu tư dài đêm đông. Ta hãy cùng chúc mừng xuân về ước mong Tết này mỗi nhà phát tài. Cùng xin cùng xin cùng xin nỉ nhắc cùng xin cùng xin cùng xin nỉ. Kính chúc người nghe xe gặp lành Tết sau đường thì lòng hoan Tết này. Tết đến ở tù cùng ở bên bếp hồng và nơi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Tranh bán nơi nơi khắp phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân lòng phụ về đây xung vầy. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an hạnh phúc. Và lòng đến nhà nhà cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người nghe sẽ gặp lành Tết sau đường thì lòng hoan Tết này. Tết đến đã tù cùng ở bên bếp hồng và nơi bánh trưng xanh chờ xuân đang sang. Trong tiếng trong xuân, lòng
về đây sum vầy, phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an hay nhau. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà, cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, Tết sang đường đi lộc hơn Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nơi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Kênh em nơi nơi khắp phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân, lòng phụng về đây xung vầy. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà, cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, Tết sau đường đi lộc hơn Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nơi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Kênh em nơi nơi có phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân, lòng phụng về đây sum vầy. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà, cây mai vàng cây đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, Tết sau đường đi lộc hơn Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nơi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Mừng năm mới đến, kính chúc tất cả mọi người an khang hạnh phúc. Con về mừng thọ mẹ cha, công ơn sinh thành dưỡng dục tựa núi non cao. Lòng con khắc ghi trọn đời không phai nhòa. Hôm nay con về thọ mẹ cha, dâng lên bao lời chúc mừng mẹ cha sống yên vui. Nói gương cha mẹ con nguyện sống nên người. Dâng tặng mẹ cha bao nhiêu thương kính, dòng về mẹ cha dâng ngàn đóa hoa tươi màu, gửi tặng mẹ cha như lòng chúng con luôn nguyện làm người con. Đoàn viên trao nhau thâm tình, hướng về tu dưỡng thân tâm. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Con về mừng thọ mẹ cha,
tựa núi non cao. Lòng con khắc ghi trọn đời không phai nhòa. Hôm nay con về mừng thọ mẹ cha, dâng lên bao lời chúc mừng mẹ cha sống yên vui. Nói gương cha mẹ con nguyện sống nên người. Bao nhiêu lời chúc lành dâng tặng mẹ cha, bao nhiêu thương kính dòng về mẹ cha. Tặng mẹ cha như lòng chúng con luôn nguyện, làm người con ngoan. Hôm nay vui về gia đình đoàn viên, trao nhau thâm tình hướng về tu dưỡng thân tâm. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Năm cũ sắp qua năm mới cần kề, người xa trở về gia đình đoàn tụ. Con cháu đông đủ đón rước ông bà, sửa soạn cửa nhà gọn gàng năm mới. Đầu năm mừng tuổi chúc khắp mọi người một năm tươi vui hưởng nhiều lộc phước. Sức khỏe làm rước mới đến tiền tài, trẻ già gái trai sống đời sung sướng. Người vui tươi đón Chúa Xuân, chúc một năm sống vui phát tài. Một năm chúc phát tài sống vui. Xuân xuân về vui nắng tràn dâng, cho dân làng lúa nặng thêm bông, cho vườn cây xanh trái đơm hoa, vui đồng xanh lúa thơm cây cày. Xuân xuân về trai gái mừng vui, xuân lên chùa ước nguyện tình duyên, cho ngày sau duyên sẽ nên đôi, anh và em sống bên nhau suốt đời. Vui tuổi thơ trong lớn mau con, mãi ngày sau dưỡng cho nước nhà. Xuân xuân về nâng chén ngày vui, cho muôn nhà cuộc sống đẹp tươi. Xuân xuân về ta trước đầu năm, xuân xuân về rộn ràng quê ta. Mọi người năm mới lên hương, ngành nghề doanh thương tha hồ hốt bạc, con cháu hồng lạc lúa gạo đầy kho, lứa tuổi học trò thành tài đỗ đạt, nghệ sĩ đi hát nhạc hội thành công, khách tới coi đông chúc mừng năm mới. Xuân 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 ơi, mừng xuân, xuân về ta, ta mang năm mới.
thu con ngoan, ước mẹ cha mãi bên ta suốt đời. Trong không khí kính thưa các đồng chí lãnh đạo trong ban công tác mặt trận thôn Khánh Thượng, kính thưa các cụ, các bà, các anh, các chị, hôm nay trong không khí phấn khởi của toàn đảng toàn dân mừng đảng mừng xuân, mừng đảng quang vinh 87 tuổi, mừng thọ các cụ, hôm nay ban công tác mặt trận thôn Khánh Thượng cùng với chi hội người cao tuổi thôn Khánh Thượng cùng với các ban ngành đoàn thể trong thôn tổ chức lễ mừng thọ cho cụ Tạ Thị Nhi vừa tròn 100 tuổi. Về dự hội nghị hôm nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu có các đồng chí lãnh đạo ban mặt trận công tác thôn Khánh Thượng, các cụ, các bà trong ban trong chi hội người cao tuổi thôn Khánh Thượng cùng toàn thể các ông, các bà, các anh, các chị thân cận của gia đình cụ Tạ Thị Nhi. Nội dung mừng thọ hôm nay tôi xin trân trọng tôi xin báo cáo có hai nội dung chính. Một là đại diện cho lãnh đạo trao quà của chủ tịch nước cho cụ Tạ Thị Nhi, hai là gia đình các cụ, tức là đại diện cho gia đình sẽ cảm ơn. Và cuối cùng thì báo cáo các cụ là các cụ, các bà, con cháu, tức là tặng quà mừng thọ cho cụ Tạ Thị Nhi. Báo cáo các cụ là hôm nay ấy, báo cáo các cụ là toàn xã ta năm nay được mừng thọ là 133 cụ, ta 52 cụ là được nhà nước tặng quà từ 91 cho đến 99. Báo cáo các cụ vậy, và tặng cho các cụ ở lứa tuổi 70 là năm nay là toàn xã là 57 cụ, 75 là 15 cụ, 80 là 18 cụ, 85 là 23 cụ, 95 là 6 cụ, một cụ 107 tuổi, nhưng mà báo cáo với hội là cụ cũng vừa qua đời xong, cũng là vừa tròn 107 tuổi. Và hai cụ 100 thì có cụ Tạ Thị Nhi sinh 1917 và cụ Tạ Vũ Thị Dậu ở ngoài Vĩnh Tiết là sinh 1917. Trà xã này thường trực xã tổ chức mừng thọ cho hai cụ, chúc thọ hai cụ tại gia đình thì các cụ già yếu không thể ra được. Thế còn lại là thôn Khoái Thượng, thôn Phúc Hạ, thôn Đào Công là các cụ sẽ tổ chức mừng thọ cho các cụ vào sáng hôm nay. Báo cáo các cụ vậy, cho nên là thời gian thì anh em tôi còn tiếp tục, tức là đi mừng thọ cho cụ Rộng ở ngoài Vĩnh Tiết. Cho nên báo cáo các cụ là tiếp tục chương trình. Tôi xin trân trọng giới thiệu cụ Bùi Tiến Bổng, thường vụ hội người cao tuổi xã, sẽ thay mặt cho người hội người cao tuổi xã trao quà của chủ tịch nước cho cụ Tạ Thị Nhi. Xin kính mời ông ạ. Tôi xin mời gia đình phát biểu cảm tưởng. Kính thưa vị đại diện, kính thưa vị đại diện cho xã và kính thưa các đồng chí các cô, các dì, các chú ở cùng thôn Xuân Minh Phái, xã Ninh Phúc, huyện Đắc Thánh, tỉnh Ninh Bình. Hôm nay nhân dịp này mừng thọ cho mẹ tôi tròn 100 tuổi, tôi đại diện cho gia đình hôm nay lên cảm ơn tất cả các ban ngành đoàn thể của xã, của bà các đoàn thể của chi hội xóm Yên Khoái và bà con trong thôn xóm về dự hội lễ tổ chức mừng thọ cho mẹ tôi. Thay mặt gia đình tôi xin cảm ơn tất cả các đoàn thể và xã và đoàn thể trong thôn xóm và tất cả anh em trong tân đoàn xóm để về dự lễ mừng thọ 100 tuổi cho mẹ tôi. Cuối cùng xin trân trọng cảm ơn. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo trong thôn, kính thưa các cụ, các bà,
đại diện cho thôn. Hôm nay rất phấn khởi, xã được tổ chức mừng thọ cho hai cụ 100. Như vậy là cụ Như đến giờ này là đã chúc thọ xong. Thay mặt ban chấp hành hội của xã Đức Phúc xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông bà đã đến tại gia đình nhà cụ Như để chúc thọ cụ 100 tuổi. Thay mặt các cụ xin chân thành cảm ơn và sang năm Đinh Dậu xin kính chúc sức khỏe toàn thể các cụ, các ông bà mạnh khỏe, hạnh phúc, mọi sự như ý. Xin chân thành cảm ơn. Bây giờ đến là phần các con, các cháu, các ông, các bà ở trong thôn tặng quà chúc họ cụ Tạ Thị Nhi. Xin mời các cụ chúng ta tiến hành. Vâng, kính thưa các cụ, các bác, các ông, các bà đại diện cho các ban ngành đoàn thể của trên của thôn Yên Khoái thì được sự truyền đạt và nhà của gia đình thì tôi sẽ lần lượt giới thiệu các cụ lên trước. 100 tuổi gia đình chúng con có cái phong thư chúc mừng và trong năm mới mạnh khỏe. Vâng, và tiếp theo chương trình thì chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu là ông Tuấn là con trai của cụ, sẽ đại diện là tặng cụ ý kỷ niệm chương mừng thọ cho cụ 100 tuổi. Xin mời ạ. Lòng mẹ bao la như điền thái bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làng gió đùa mặn hồ. Lời ru mang mát êm như sao diệu dần xa, nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ, không vui không khỏe được bình yên, làm nhân con cháu để học tập mọi thứ đều vui cảm ơn tiền. Ngay nhờ tiên tổ được thọ lâu, xưa kia vất vả cải trang giàu, lao động miệt mài thân tổ ấm, các con các cháu nhớ ơn sâu. Lại nhờ có đảng quan tâm lễ động viên giúp đỡ người thọ lâu, kể ra thôi còn một thôi chứ và đang có thôi gặp các cụ và kể các cụ biết là cái tấm lòng của chúng tôi biết cô là không lâu ở trong cung này thì tôi xin cuối cùng xin cảm ơn. Một sương ái nắng cho bạc mái đầu buồn phiền.
đẹp. Xin phép mời các cụ là ra tại trụ sở nhà văn hóa để tiếp tục làm cho các cụ ở trong thôn. Và xin cảm ơn gia đình. Và xin... Trở về làng quê bao tháng năm xa xôi cách biệt, trên từng lối mòn hàng tre xưa nay đã già nua, tìm lại mẹ yêu nơi làng quê tháng năm ngóng chờ mong người con. Đã lâu lắm rồi không về thăm mẹ già nơi chốn xưa. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về. Nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dài nắng dầm sương. Nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm tình quê. À ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ, con hỡi con ngủ cho ngoan. Ngọt ngào tiếng ru âu ơ vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ ơi biết tìm mẹ ở đâu. Hỏi từng bờ đê gió hiu hiu mẹ tôi đâu rồi. Mái tranh im lìm nhìn hàng cây ngỡ ngàng buồn hiu. Mẹ hiền yêu ơi suốt đời ghi ơn mẹ cha mãi không xóa nhòa, tháng năm êm đềm sống bên mẹ bóng mẹ vào ra lối ngõ quen, tóc sương dần xóa tóc màu đen, nhớ con xa nhắm lời kinh nguyện khuya nối ngọn đèn. Ngược dòng thời gian bao dấu yêu xa xưa trở về. Nhớ hoài năm nào mẹ gian nan dài nắng dầm sương. Nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miếng ăn giấc ngủ từng đêm, những khi gió về bên nhà tranh nghèo ấm êm tình quê. À ơi, tiếng giọng đông đưa chiều mưa, mẹ ru con ngủ, con hỡi con ngủ cho ngoan. Ngọt ngào tiếng ru âu ơ như vẫn còn đây trong lòng con. Giờ này mẹ ơi biết tìm mẹ ở đâu. Hỏi từng bờ đê gió hiu hiu mẹ tôi đâu rồi. Mái tranh im lìm nhìn hàng cây ngỡ ngàng buồn. Mẹ hiền yêu ơi suốt đời con mãi luôn khắc ghi ơn mẹ cha, mãi không xóa nhòa, tháng năm êm đềm sống bên mẹ yêu. Lời mẹ hiền yêu bà
mừng xuân Đinh Dậu nở hoa. Kính chúc cố bà tròn thọ tròn trăm, nhà nước tôn kính hàng năm, con cháu chăm sóc kính thăm tuổi già, cố mạnh khỏe đẹp nước da, minh mẫn sảng khoái vào xa dễ dàng. Kính chúc cố siêu thọ khang, ăn uống dễ dàng đi lại khoan thai, chúc cố vui khỏe hơn ai, con cháu tựa bóng nay mai ơn nhờ, nước nhà mong đợi đón chờ, vinh dự tuổi lão ơn nhờ hưởng lương, thịnh đất nước đẹp quê hương, con đường đảng Bác lòng thương hải hà, cảm ơn lòng đảng thiết tha, cảm ơn chính phủ chan hòa tình thương, ai gặp hoạn nạn tai ương, đảng và chính phủ tăng cường cứu ta, toàn dân một lòng thiết tha, mừng xuân kính chúc cố bà thọ vinh, quê hương sâu nặng nghĩa tình, dâng lời chúc cố an bình sống vui. Xuân Đinh Dậu thay mặt cho gia đình thông gia kính chúc bà mạnh khỏe. Thơ tác giả Đỗ Minh Mạnh. Xin hết ạ. Xin cảm ơn nhà của đây. Sáng mẹ tôi già thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng gần, rồi một chiều kia đông trắng mẹ mất, như gió như mây bay qua đời con, như gió như mây bay qua trần gian. Ôi mẹ của tôi, xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi, mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng gần, dù biết như thế tôi vẫn phải tin, tôi vẫn phải tin mẹ đang còn trẻ, mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân vượng, chúc ông bà sức khỏe dồi dào, chúc cha mẹ gặp nhiều may mắn, chúc anh chị hạnh phúc tràn đầy, chúc mọi người làm ăn phát tài. Tết đến rồi, Tết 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 đến.
hoa thơm que sắc xinh tươi, đàn em thơ que áo mới chạy tung tăng vui pháo hoa. Mừng ngày Tết trên khắp quê tôi, người ra chung ra vắng vô nam, dù đi đâu ai cũng nhớ người chung vui bên gia đình. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim họ.